Gần đây, hẳn là quý vị đã nghe rất nhiều về tin tức Ngân hàng Thế giới chính thức nâng hạng Việt Nam lên một vị thế mới trên bản đồ kinh tế toàn cầu. Nghe thì có vẻ rất đáng tự hào, đúng không? Nhưng ngay lúc này, chúng ta cần thẳng thắn đối diện với một câu hỏi cốt lõi. Việt Nam có thực sự là một nước thu nhập trung bình cao, hay đó chỉ là những con số vĩ mô xa rời thực tế đời sống? Chào mừng quý vị đến với bài phân tích hôm nay. Để bắt đầu, chúng ta hãy nói về con số đã tạo nên cột mốc lịch sử này, 4.970 đô la Mỹ. Vào ngày 1 tháng 7 năm 2026, Ngân hàng Thế giới đã chính thức công bố tổng thu nhập quốc gia hay GNI bình quân đầu người của Việt Nam trong năm 2025 đạt mức 4.970 đô la. Và bùm, con số này chính thức đưa nước ta vượt qua ngưỡng quy định để kiêu hãnh bước vào nhóm các nền kinh tế có thu nhập trung bình cao. Xét trên bình diện các bảng thống kê quốc tế, đây quả thực là một bước tiến vô cùng ấn tượng. Nhưng, khoan đã, đằng sau ánh hào quang của cột mốc đó có một sự thật phũ phàng hơn nhiều. Một nghịch lý mà có lẽ bất kỳ ai đi làm ăn lương cũng cảm nhận được. Chúng ta đã thực sự giàu lên chưa? Một mặt, các chỉ số báo cáo vĩ mô thì sáng rực rỡ. Mặt khác, những con số này lại chẳng hề ăn nhập gì với tiền lương thực nhận hay mức sống thực tế của các hộ gia đình. Đó chính là trọng tâm mà chúng ta sẽ cùng bóc tách ngay bây giờ. Cụ thể, bài phân tích này sẽ đi qua 5 phần. 1. Vị thế mới của nước ta. 2. Nghịch lý của các con số. 3. Thực trạng bất bình đẳng. 4. Hiểm họa bẫy thu nhập. Và 5. Lối thoát cho tương lai. Phần 1. Vị thế mới của nước ta. Giải thích một chút về mặt kỹ thuật nhé. Ngân hàng Thế giới quy định ngưỡng thu nhập trung bình cao nằm trong khoảng từ 4.636 đến 14.375 đô la. Với mức 4.970 đô la, chúng ta chính thức ngồi chung mâm với những cái tên như Philippines, Sri Lanka, Jordan và Micronesia. Bí quyết đằng sau cú nhảy vọt này là gì? Chính là nhờ tốc độ tăng trưởng GDP cực kỳ mạnh mẽ, 7% trong năm 2024 và lên tới 8% vào năm 2025. Cùng với đó là xuất khẩu bùng nổ. Trung bình từ 2021 đến 2025, GNI của chúng ta tăng tới 10% mỗi năm. Rõ ràng, về mặt vĩ mô, đây là một bảng thành tích không thể chê vào đầu đậu. Chuyển sang phần 2, nghịch lý của các con số. Mọi người thấy đấy, có một độ vênh cực kỳ lớn. Một bên là các báo cáo vĩ mô thăng hoa, dòng vốn FDI tức là đầu tư trực tiếp nước ngoài đổ vào ào ạt. Nhưng nhìn sang đời sống dân cư thực tế thì sao? Thu nhập vẫn khá lẹt đẹt nếu đem so với cơn bão lạm phát và chi phí sinh hoạt đắt đỏ, đặc biệt là ở các thành phố lớn. Nghĩa là nền kinh tế thì lớn lên, nhưng ví tiền của phần đông người dân lại không dày lên tương ứng. Thật ra, bí mật của sự chênh lệch này nằm ở chính cách chúng ta đo lường. GNI hay tổng thu nhập quốc gia về bản chất chỉ là một phép tính trung bình cộng. Để dễ hình dung, nó giống như việc bạn lấy thu nhập của một tỷ phú cộng với thu nhập của một công nhân rồi chia đôi vậy. Con số này bao gồm cả lợi nhuận khổng lồ từ các tập đoàn nước ngoài đang đóng đô tại Việt Nam, cho nên nó tuyệt đối không phải là số tiền mà mỗi người dân có thể thực sự cầm về nhà mỗi tháng. Câu chuyện FDI ở đây rất đáng nói. Nền kinh tế của chúng ta đang phụ thuộc quá nhiều vào các doanh nghiệp nước ngoài để xuất khẩu. Doanh thu tỷ đô của họ được cộng thẳng vào GDP và GNI của Việt Nam, làm các chỉ số này đẹp rực rỡ. Nhưng lợi nhuận thực tế sau đó lại chảy ngược về quê nhà của các nhà đầu tư. Phần giá trị mà nền kinh tế chúng ta thực sự giữ lại được, chủ yếu là tiền lương trả cho công nhân, lại cực kỳ ít ỏi. Nói một cách dễ hiểu, đây là mô hình lấy công làm lãi. Phần 3. Thực trạng bất bình đẳng. Khi bóc tách lớp vỏ vĩ mô, bức tranh phân hóa thu nhập hiện ra khá rõ ràng. Dữ liệu năm 2025 cho thấy, trung bình một người ở khu vực thành thị kiếm được khoảng 10,1 triệu đồng một tháng, trong khi ở nông thôn, con số này chỉ là 7,3 triệu. Rồi cả khoảng cách giới tính nữa. Lao động nam trung bình kiếm 9,5 triệu đồng, còn nữ giới thì thấp hơn đáng kể, ở mức 7,2 triệu. Phần lớn là do chị em thường tập trung ở các ngành gia công, lắp ráp lương thấp. Quả ngọt của tăng trưởng rõ ràng là đang không được chia đều. Và đây, con số 9,86 này thực sự là một hồi chuông cảnh báo. Nhóm 20% những người giàu nhất hiện đang kiếm nhiều hơn gần 10 lần so với nhóm 20% nghèo nhất. Dù có thể trên tổng thể hệ số bất bình đẳng trông có vẻ an toàn, nhưng ở hai thái cực, khoảng cách đang ngày càng bị kéo giãn ra. Những người ở đáy kim tự tháp dường như đang bị bỏ lại phía sau trong bữa tiệc tăng trưởng của đất nước. Phần 4. Hiểm họa bẫy thu nhất. Giờ đây, khi đã mang danh là thu nhập trung bình cao, chúng ta chính thức đối mặt với một con ngáo ộp mang tên bẫy thu nhập trung bình. Hiểu nôm na là một quốc gia thoát nghèo bước vào nhóm thu nhập trung bình rồi kẹt cứng ở đó luôn, không thể tiến lên nước giàu. Lý do là vì họ đã đánh mất lợi thế nhân công giá rẻ nhưng lại chưa đủ trình độ công nghệ để cạnh tranh với các nước phát triển. Để quý vị dễ hình dung sự khốc liệt của nó, từ năm 1960 đến 2010, chỉ có đúng 15 nền kinh tế trên toàn cầu thành công thoát khỏi chiếc bẫy này. Mọi nghiên cứu đều chỉ ra một thực tế. Tăng trưởng dựa dẫm vào tài nguyên thiên nhiên hay lao động giá rẻ, rồi cũng sẽ đến lúc cạn kiệt. Chắc chắn là như vậy. Nếu không tự tạo ra được sự đổi mới sáng tạo từ bên trong, không có các doanh nghiệp nội địa đủ mạnh mẽ, thì đà tăng trưởng tự khắc sẽ chững lại.
Và thẳng thắn mà nói, chúng ta đang có những dấu hiệu cực kỳ đáng lo. Hiện có tới 1,4 triệu thanh niên không đi làm, cũng chẳng đi học. Giai đoạn dân số vàng thì đang qua đi nhanh chóng, đẩy chúng ta vào rủi ro, chưa giàu đã già. Năng suất lao động chưa cao, và công nghiệp thì vẫn nặng về lắp ráp, gia công hộ người ta, chứ chưa tự tay làm ra được sản phẩm trọn vẹn mang thương hiệu của mình. Cứ nhìn sang láng giềng Thái Lan là một ví dụ quá điển hình cho việc mắc bẫy. Sau khi đạt ngưỡng trung bình cao, kinh tế của họ lình xình ở mức 2-3% mỗi năm, dân số thì già hóa, công nghiệp thiếu bứt phá. Trong khi đó, hãy nhìn Hàn Quốc hay Đài Loan, họ thoát bẫy cực kỳ ngoạn mục vì đã dám đổ những khoản tiền khổng lồ vào giáo dục con người và làm chủ công nghệ lõi. Phần 5. Lối thoát cho tương lai. Để những con số vĩ mô biến thành sự thịnh vượng thực sự trong túi người dân, các chuyên gia kinh tế đều nhấn mạnh 3 bước sống còn. 1. Phải nâng tầm giáo dục, đào tạo ra những lao động kỹ năng cao. 2. Đổi mới công nghệ, để các doanh nghiệp tư nhân trong nước đủ sức làm chủ cuộc chơi. Và 3. Phải leo lên nấc thang cao hơn của chuỗi giá trị toàn cầu. Đã đến lúc chúng ta phải từ bỏ sự ỷ lại vào lao động giá rẻ để chuyển sang các ngành công nghiệp chất xám cao. Cuối cùng thì, việc vươn lên thành nước thu nhập trung bình cao rõ ràng là một cột mốc đáng tự hào. Nhưng thực chất, nó giống như việc chúng ta vừa mở cánh cửa để bước vào một võ đài mới, khốc liệt và khó nhằn hơn rất nhiều. Vậy, Việt Nam có thực sự là một nước thu nhập trung bình cao, hay đó chỉ là những con số vĩ mô? Câu trả lời phụ thuộc vào việc liệu chúng ta có thể thực hiện cú nhảy vọt sang nền kinh tế đổi mới sáng tạo trước khi cánh cửa dân số vàng đóng sầm lại hay không. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng bài phân tích hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị ở những chủ đề thú vị tiếp theo.